xưa, có một nàng công chúa da trắng như tuyết, môi đỏ như son. Chắc là quý vị đều đã thuộc nằm lòng câu chuyện cổ tích nàng Bạch Tuyết. Nhưng mà ngày hôm nay chúng tôi không muốn nói tới những nàng công chúa hay những chàng hoàng tử, mà tôi muốn nói tới 7 nhân vật mà theo tôi, họ là những người giàu có nhất trong câu chuyện cổ tích nàng Bạch Tuyết. Đó chính là 7 chú lùn, là những người thợ đào mỏ cần mẫn, ngày nào cũng đi đào rất nhiều kim cương đá quý. Nếu ở thời kỳ hiện tại thì chắc là 7 chú lùn cũng đã trở thành 7 vị triệu phú hay là tỷ phú nhờ vào mỏ đá quý của mình. Thế nhưng mà ở thời điểm hiện tại, nếu mà chỉ đào đá quý và kim cương thôi thì chắc chắn là không đủ. Mà có lẽ 7 chú lùn nên cân nhắc việc đào thêm một số kim loại đang được khai thác triệt để với nhu cầu rất cao trên toàn thế giới, có thể kể đến như là lithium và coban. Vì đây là hai kim loại quý đang được sử dụng rất nhiều và rất quan trọng trong ngành sản xuất pin xe điện. Và hai kim loại này hiện thời có mặt rất nhiều ở châu Phi và Nam Mỹ, điển hình như là ở tam giác lithium gồm ba nước Bolivia, Argentina và Chile, là ba nước có trữ lượng lithium chiếm 53% trữ lượng trên toàn thế giới. Và chúng ta hãy cùng quay trở lại với câu chuyện cổ tích về những mỏ quặng. Nếu ví những mỏ quặng này như là một nàng công chúa, thì hiện tại có 3 chàng hoàng tử đang rất muốn có được nàng. Đó chính là Trung Quốc, Mỹ và Liên minh châu Âu EU. Nhưng mà các doanh nghiệp Trung Quốc thì sớm đã có được lợi thế, đặc biệt là ở châu Phi, các doanh nghiệp Trung Quốc đã có dấu ấn rất rõ ràng tại lục địa này. Ví dụ như năm ngoái, chính phủ Zimbabwe đã cho phép các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư 1,5 tỷ đô la Mỹ vào các mỏ quặng ở đây. Còn tại Nam Mỹ thì mới đây chính phủ Bolivia cũng đã cho phép một doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư hơn 1 tỷ đô la Mỹ vào quặng lithium chưa được khai thác ở quốc gia này. Với lợi thế đó thì dự kiến là vào năm 2025, Trung Quốc sẽ kiểm soát khoảng 50% sản lượng coban và 32% sản lượng lithium trên toàn cầu. Với lợi thế này thì chúng ta có thể nói vui là hoàng tử doanh nghiệp Trung Quốc đã có được chiến thắng trong câu chuyện cổ tích về các mỏ quặng và đồng thời có một lợi thế nhất định trong câu chuyện thời hiện đại về sản xuất xe điện. Theo công ty tư vấn Photolemus, trong năm ngoái giá xe điện trung bình tại Trung Quốc đã giảm 50% so với mức của năm 2015. Trong khi ở chiều ngược lại, giá xe điện tại Mỹ và châu Âu lần lượt ghi nhận mức tăng 12,5% và 17%. Không những thế, giá xe điện trung bình tại Trung Quốc đã rẻ hơn khoảng 33% so với xe xăng, còn giá xe điện của Mỹ và châu Âu thì vẫn đắt hơn đáng kể. Các chuyên gia cho biết bên cạnh những yếu tố như sự hỗ trợ của chính phủ, chi phí sản xuất thấp, việc chủ động được nguồn cung nguyên liệu là một yếu tố rất quan trọng giúp hạ giá thành xe điện Trung Quốc, bởi pin xe điện hiện chiếm từ 10 đến 25% chi phí của một chiếc xe. Vâng, và với việc nắm giữ lợi thế như vậy thì không có gì khó hiểu khi ngành công nghiệp xe điện của Trung Quốc đang bùng nổ mạnh mẽ. Theo công ty nghiên cứu Canalys, trong năm ngoái Trung Quốc vẫn là thị trường xe điện lớn nhất thế giới, với 5,9 triệu xe được bán ra, chiếm 59% doanh số trên toàn cầu, bỏ xa các thị trường như châu Âu và Mỹ. Và không chỉ xe điện, việc mạnh tay đầu tư để sở hữu nguồn cung các khoáng sản quan trọng cũng sẽ giúp Trung Quốc có điều kiện thuận lợi hơn trong tiến trình chuyển đổi xanh toàn bộ nền kinh tế. Vâng, chúng ta có thể thấy là cái việc mà chú trọng đầu tư sớm và mạnh tay thì đã giúp Trung Quốc có một cái bước chạy đà rất là tốt trong cái cuộc chạy đua này. Thế thì những cái nền kinh tế lớn khác, ví dụ như là Mỹ hay là châu Âu thì như thế nào ạ? Vâng, tại Mỹ thì việc đảm bảo chuỗi cung ứng khoáng sản quan trọng hiện cũng đang là một trong những mối quan tâm hàng đầu của chính phủ Mỹ và của các doanh nghiệp nước này. Và để tìm hiểu về câu hỏi của anh Hữu Trí, chúng tôi cũng sẽ kết nối với phóng viên Công Tùng thường trú Đài Truyền hình Việt Nam tại Mỹ ạ. Thưa anh Công Tùng, anh có thể cho biết là chính phủ và các doanh nghiệp Mỹ đang có những chiến lược như thế nào để đảm bảo nguồn cung đối với các khoáng sản kim loại quan trọng, vốn có vai trò lớn trong quá trình chuyển đổi xanh không ạ? Vâng, đa dạng hóa nguồn cung nội địa và mở rộng hợp tác với các nước là hai chiến lược lớn của Mỹ nhằm đảm bảo nguồn cung với các khoáng sản hay là kim loại quan trọng. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đang sử dụng các đạo luật như luật giảm lạm phát, đạo luật quốc phòng lên tới hàng trăm ngàn tỷ đô la để tạo ưu đãi cho doanh nghiệp. Đồng thời, Mỹ cũng thúc đẩy xây dựng các dự án triển khai khai khoáng mới bằng việc ưu đãi cũng như là rút ngắn thời gian cấp phép. Các cơ chế ưu đãi cũng dành riêng cho doanh nghiệp sản xuất chất bán dẫn hay là các công ty xe điện như là Tesla, Ford hay là GM. Thêm nữa, chính phủ cũng rót hàng tỷ đô la cho việc nghiên cứu, xây dựng, tái chế các khoáng chất kim loại quan trọng, rồi là áp dụng các công nghệ mới để nâng cao hiệu quả và giảm chi phí. Mỹ Latin và châu Phi
là hai khu vực quan trọng mà Mỹ đang hướng tới để đảm bảo nguồn cung khoáng sản. Đặc biệt, chính phủ và doanh nghiệp Mỹ đang tìm cách khôi phục lại ảnh hưởng tại châu Phi, khu vực vốn chiếm tới 30% lượng khoáng sản toàn cầu, nơi mà lâu nay Mỹ dường như đã bỏ quên và Trung Quốc đang chiếm ưu thế lớn. Một loạt các động thái gần đây của Mỹ như tăng cường ngoại giao, rồi là ký kết các biên bản ghi nhớ với các nước châu Phi, sẵn sàng chi mạnh tay để hỗ trợ về nguồn vốn cho các nước này. Tất cả đều nhằm mục đích rằng Mỹ muốn giành lại thị trường nguồn cung khoáng sản quan trọng này từ các nước như là Trung Quốc. Xin trở lại trường quay. Vâng, đó là những gì đang diễn ra tại Mỹ. Còn tại châu Âu, nơi mà nguồn cung các khoáng sản quan trọng gần như phụ thuộc hoàn toàn vào nhập khẩu, thì giờ cũng không thể ngồi yên. Ngày 16 tháng 3 vừa rồi, Ủy ban châu Âu EC, cơ quan điều hành của Liên minh châu Âu, cũng đã công bố kế hoạch để dẫn đầu cuộc cách mạng công nghiệp xanh. Một trong những điểm nhấn đáng chú ý trong kế hoạch này là vấn đề tiếp cận các loại nguyên liệu thô cần thiết cho quá trình chuyển đổi xanh. Theo kế hoạch này, thì EU đặt mục tiêu từ nay đến năm 2030 phải đảm bảo 10% nhu cầu để các loại nguyên liệu thô quan trọng như là lithium, coban, đất hiếm bằng cách khai thác nội khối. Hoạt động tái chế cũng được kỳ vọng có thể đáp ứng khoảng 15% nhu cầu. Các kế hoạch khai thác hoặc xử lý nguyên liệu thô sẽ được coi là những dự án chiến lược và có thể được tạo điều kiện thuận lợi trong cấp phép, hỗ trợ tài chính. Về mặt thương mại, EU sẽ tìm cách mở rộng các mạng lưới quan hệ đối tác về nguyên liệu thô và các hiệp định thương mại tự do, chẳng hạn như với Australia, Canada và Chile, đồng thời phát triển một liên minh nguyên liệu thô toàn cầu. Điểm mấu chốt là chúng tôi muốn trở thành người dẫn đầu trong các ngành công nghiệp xanh của tương lai. Để thực hiện điều này, chúng tôi cần các nguyên liệu thô quan trọng. Rất rõ ràng là nhu cầu đối với các nguyên liệu thô quan trọng này sẽ tăng lên nhiều lần trong thập kỷ tới. Và muốn đi xa thì đi cùng nhau. Để rút ngắn khoảng cách trong cuộc đua với Trung Quốc thì cả Mỹ và EU đã tính đến việc hợp tác với nhau để tăng cường khả năng cạnh tranh. Xin được quay trở lại với phóng viên Công Tùng ạ. Thưa anh Công Tùng, Mỹ và EU đang có những động thái hợp tác như thế nào trong vấn đề nguồn cung khoáng sản quan trọng? Và triển vọng của sự hợp tác này sẽ ra sao ạ? Vâng, Mỹ và EU trong nhiều năm qua thì tăng cường hợp tác để đảm bảo nguồn cung các chất khoáng sản quan trọng như là đất hiếm, lithium hay là coban, vốn là những thành phần quan trọng trong nhiều thiết bị công nghệ như ô tô, điện thoại. Cụ thể, Mỹ và EU đã nhận thấy sự cần thiết đảm bảo quyền tiếp cận đáng tin cậy đối với các khoáng sản, kim loại quan trọng này đối với nền kinh tế quốc gia. Vào cuối năm 2020, Mỹ và EU đã ký một tuyên bố chung về hợp tác khoáng sản quan trọng. Gần đây nhất, vào ngày 10 tháng 3, Tổng thống Mỹ và Chủ tịch Liên minh châu Âu cũng đã đồng ý khởi động lại các cuộc đàm phán về khoáng sản quan trọng sử dụng cho xe ô tô điện. Cùng với hàng loạt các thỏa thuận hợp tác giữa hai bên đã mang lại triển vọng sẽ tạo một sân chơi xuyên Đại Tây Dương bình đẳng và quan trọng hơn là sẽ giúp đảm bảo nguồn cung khoáng sản bền vững và đáng tin cậy, cũng như giải được bài toán về gián đoạn nguồn cung hay là giảm sự phụ thuộc của Trung Quốc, vốn là quốc gia đang thống trị chuỗi cung ứng toàn cầu đối với các khoáng sản quan trọng này. Tuy nhiên, những khác biệt về khung pháp lý cũng như chính sách giữa Mỹ và EU sẽ là thách thức không nhỏ cho việc hợp tác trong lĩnh vực này trong tương lai. Xin trở lại trường quay. Cảm ơn phóng viên Công Tùng về những phân tích vừa rồi. Có thể thấy là khi thế giới đang ngày càng rời xa nhiên liệu hóa thạch, thì cuộc chạy đua để giành quyền kiểm soát lithium, coban và nhiều loại khoáng sản quan trọng khác cũng ngày càng trở nên nóng hơn. Việc chủ động nắm giữ được các nguồn tài nguyên quan trọng này sẽ giúp các nền kinh tế có thêm nhiều lợi thế để vươn lên dẫn đầu trong quá trình chuyển đổi xanh.